Sáng ngày 4 tháng 7 năm 1961, các nhân viên tại Viện Bảo tàng Lịch sử phát hiện một chiếc ấn vàng nặng gần 5 kg và một âu đựng trầu vàng nặng 0,5 kg biến mất không dấu vết. Tất cả hoang mang, lo lắng vì đây là báu vật vô cùng quan trọng. Hai vật quý đã mất nằm trong khối di sản có giá trị đặc biệt của quốc gia, là bộ sưu tập cung đình duy nhất đầy đủ nhất còn tồn tại, phản ánh diện mạo đời sống của vương triều phong kiến cuối cùng ở Việt Nam. Không có bất kỳ manh mối nào, công tác điều tra diễn ra vô cùng khó khăn. Gần nửa năm sau, vụ trộm thứ hai đã xảy ra. Sáng ngày 5 tháng 1 năm 1962, Viện Bảo tàng phát hiện một ấn bạc mạ vàng khắc dòng chữ Đạo Đức Thái Hoàng, hai quyển kim sách khắc tên Bảo Long và Khải Định Thập Niên tiếp tục biến mất. Đây đều là những báu vật quốc gia có giá trị to lớn do Triều Nguyễn trao tặng lại cho nhà nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa trong tuần lễ vàng. Hai vụ trộm báu vật quốc gia liên tiếp gây xôn xao dư luận. Ai mới thực sự là thủ phạm? Theo báo Công an Nhân dân, sáng hôm đó, tại Viện Bảo tàng Lịch sử, mọi hoạt động vẫn diễn ra như bình thường. Các nhân viên quản lý tiến hành kiểm tra lại các vật phẩm trưng bày. Tuy nhiên, tại phòng nhà Nguyễn, nhân viên phát hiện một ấn vàng nặng gần 5 kg, có đôi rồng chạm nổi ở tay cầm, khắc chữ Hoàng hậu Chi Bửu, và một âu đựng trầu bằng vàng nặng 0,5 kg bất ngờ biến mất. Các báu vật này do bà Nam Phương Hoàng hậu hiến tặng nhà nước trong tuần lễ vàng do chính phủ phát động vào những ngày đầu thành lập nước Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. Đây là những báu vật có giá trị vật chất và tinh thần to lớn. Các nhân chứng đều không xác định được chính xác thời gian mất ấn. Ngay sau khi nhận được thông tin, dưới sự chỉ đạo của đồng chí Trần Quốc Hoàn, Bộ trưởng Bộ Công an lúc bấy giờ, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Giám đốc Sở Công an Hà Nội lập tức tiến hành điều tra vụ việc. Đầu tiên, ban chuyên án tiến hành khám nghiệm hiện trường. Cán bộ điều tra chỉ thu được 2 mẩu đồng nhỏ trong ổ khóa của tủ trưng bày, không có biểu hiện cậy phá tủ nào còn sót lại. Tiến hành khám nghiệm toàn bộ các khu vực trong Viện Bảo tàng, ban chuyên án nhận định các lối ra vào đều chắc chắn và kiên cố, không tồn tại bất kỳ dấu vết nào cho thấy có kẻ gian xâm nhập. Lúc này, nghi vấn đổ dồn vào nội bộ những người làm việc trong bảo tàng. Ông Vũ Lai, 59 tuổi, trưởng phòng bảo quản, sưu tầm và phục chế, cho rằng đây là vụ trộm do người trong Viện Bảo tàng gây ra. Theo hướng này, các trinh sát tiến hành rà soát những người đáng nghi trong nội bộ. Viện đã tổ chức cuộc họp khẩn cấp, kêu gọi ai đã chót lấy thì phải trả lại ngay, nhưng không ai nhận. Công tác điều tra được mở rộng đến các đối tượng có tiền án tiền sự, các đối tượng cờ bạc, buôn lậu vàng bạc trên toàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận. Tất cả cán bộ đã và đang làm việc tại Viện Bảo tàng đều bị xem xét. Dù thế, vẫn không tìm thấy đối tượng đáng nghi. Khi đang tìm hướng đi mới cho công tác điều tra, thì ông Vũ Lai bất ngờ khai rằng chính ông đã lấy trộm báu vật. Báo An ninh Thế giới trích lời khai của ông: "Vì tôi đã có tuổi, biết rằng chẳng làm việc được bao lâu nữa sẽ phải nghỉ. Chỉ biết nghề họa thì rồi mắt sẽ kém, không vẽ được nữa, nên rất lo lắng. Khi trở về tuổi già không làm được gì để sinh sống. Nhân dịp bảo tàng có bày một số đồ vàng trên phòng nhà Nguyễn, nên có ý định sẽ lấy một vài thứ để dành cho sau này. Ý định này có từ đầu năm nhưng còn đắn đo chưa dám làm. Mãi đến trung tuần tháng 4 tôi mới lấy. Tôi không nhớ rõ ngày. Ngày hôm đó lất phất mưa phùn nên tôi mặc áo đi mưa bộ đội tới cơ quan làm việc. Đến khoảng 16 giờ tôi xuống bảo anh Kiếm đưa cho tôi chìa khóa, rồi lên gác đến phòng nhà Nguyễn và không gặp ai. Có lẽ anh em làm việc ở phòng khác. Tôi mở 2 tủ, lấy ở một tủ một cái ấn vàng, ở tủ khác một hộp đựng trầu thuốc bằng vàng, lấy áo mưa bọc lại, cắp vào cạnh sườn, đem xuống chỗ làm việc của tôi, rồi đi trả chìa khóa cho anh Kiếm." Lời khai của ông Vũ Lai đã mở ra hướng đi mới cho vụ án. Cơ quan điều tra tiến hành xác minh. Tuy nhiên, khi đối chiếu lời khai với kết quả điều tra, các trinh sát lại nhận thấy nhiều mâu thuẫn. Cuối cùng, khi truy hỏi lại, thì ông Vũ Lai nói vì quá lo lắng về vụ trộm và sợ liên quan đến trách nhiệm cá nhân, nên ông quyết định khai liêu ông hoàn toàn không liên quan đến vụ trộm này. Vụ án tiếp tục bế tắc. Nửa năm sau, khi vẫn chưa tìm thấy thủ phạm, thì Viện Bảo tàng tiếp tục phát hiện bị mất báu vật. Theo tin báo mà Sở Công an Hà Nội nhận được, hồi 3 giờ ngày 5 tháng 11 năm 1962,
Kẻ gian đã lọt vào viện bảo tàng lịch sử, lấy đi một số hiện vật quý cũng thuộc di vật của triều đình nhà Nguyễn, gồm một ấn bạc mạ vàng khắc hàng chữ Cao Đức Thái Hoàng Thái Hậu và 2 quyển kim sách cũng bằng bạc mạ vàng, một quyển khắc chữ Bảo Long và một quyển khắc chữ Khải Định Thập Niên. Hiện trường vụ án ngay lập tức được tiếp cận. Khác với vụ trộm lần trước, các trinh sát thu được 3 dấu vân tay trái trên tấm kính của tủ trưng bày hiện vật, nghi là của thủ phạm để lại. Tại hiện trường vụ án còn có một bãi phân và 4 mảnh giấy dính phân cùng một số hạt ô mai. Khi ghép 4 mảnh giấy lại, trinh sát xác định đây là một bức thư của một người có tên là Đỗ Mộng Dần gửi cho người em có tên là Sửu. Nội dung bức thư có lời hỏi thăm các cháu Trung Thanh Phong và nhắc tới một số người có tên Ất Giáp Mão. Vậy bức thư này có liên quan gì đến vụ án? Nếu là do thủ phạm để lại thì nó là thư của thủ phạm hay chỉ là một tờ giấy gói ô mai mà thủ phạm vô tình có được? Rất nhiều nghi vấn được đưa ra. Tuy nhiên vì bức thư là manh mối khả quan nhất còn sót lại tại hiện trường, nên ban chuyên án quyết định điều tra dựa trên nội dung bức thư. Vụ án được mở rộng đến khắp 11 tỉnh thành miền Bắc, kiểm tra từng nhân khẩu trong sổ điều tra dân số, đến các lớp học hàm thụ của 15 bộ, 17 tổng cục, 25 sở, rà soát các lò gạch lân cận Hà Nội để truy tìm những người trong một gia đình có tên Đỗ Mộng Dần, Ất Mão Giáp. Sau nhiều tháng rà soát các tỉnh, ngày 5 tháng 5 năm 1962, ban chuyên án phát hiện tại tỉnh Hà Nam có một người tên Đỗ Mộng Dần, có các em là Ất Giáp. Sau khi lấy mẫu chữ giám định, kết quả cho thấy chữ của Dần trùng khớp với nét chữ trong bức thư bị xé thành 4 mảnh tại hiện trường vụ trộm. Qua tìm hiểu, trinh sát nhận thấy gia đình Đỗ Mộng Dần không khá giả. Trước đó 2 năm, có một đối tượng tên Nguyễn Văn Thợi, ăn tiêu cực kỳ hoang phí, thường lui tới nhà Dần. Thợi làm nghề buôn lậu vàng bạc ở vùng biên giới nên rất giàu có. Lúc này tại Hà Nội, trinh sát cũng tìm thấy một người tên Đỗ Văn Sửu, có con tên Trung Thanh Phong, là em của Đỗ Mộng Dần. Gia đình Đỗ Văn Sửu cũng có mối quan hệ thân thiết với Nguyễn Văn Thợi. Đi sâu vào tìm hiểu, trinh sát nhận thấy Nguyễn Văn Thợi thường tiêu thụ rất nhiều vàng. Mỗi lần đi ăn, hắn đều trả bằng vàng. Liên kết các thông tin thu thập được, ban chuyên án nhận định Nguyễn Văn Thợi là đối tượng đáng nghi của vụ trộm. Trong lúc tiến hành rà soát, tìm kiếm đối tượng Thợi, thì nhận được tin ô tô màu trắng của phòng hình sự Sở Công an Hà Nội chở một người hơi lùn, có nhân dạng giống Nguyễn Văn Thợi từ ngoại thành vào Hà Nội. Sau khi xác minh, người trên xe đúng là Nguyễn Văn Thợi, người có mối quan hệ mật thiết với Đỗ Văn Sửu và Đỗ Mộng Dần. Thợi là đối tượng tập trung cải tạo, được đưa về trại giam Hỏa Lò. Xác nhận đúng là người cần tìm, ban chuyên án quyết định lấy dấu vân tay của Thợi. Kết quả, dấu vân tay trùng với dấu vân tay thu được tại hiện trường vụ trộm báu vật ở Viện Bảo tàng Lịch sử ngày 5 tháng 1. Đây đúng là thủ phạm. Qua xét hỏi, Nguyễn Văn Thợi khai đã có 17 tiền án tiền sự về tội trộm cắp và buôn lậu. Chính hắn đã gây ra 2 vụ trộm báu vật ở Viện Bảo tàng Lịch sử vào năm 1961 và 1962. Thợi khai, năm 1957, khi bị giam ở trại cải tạo Thái Nguyên, hắn có quen với một người tên Nguyễn Sơn Trưng. Sau khi mãn hạn tù, tháng 4 năm 1961, Thợi và Trưng rủ nhau vào Viện Bảo tàng Lịch sử. Lợi dụng sơ hở của cán bộ bảo vệ, Thợi đã lấy được mẫu chìa khóa tủ trưng bày hiện vật, rồi thuê thợ sao chép. 2 tháng sau, nhân lúc không ai để ý, Thợi đã dùng chìa khóa mở tủ trưng bày, lấy một ấn vàng giấu vào bụng, lấy một âu vàng đưa cho tên Trưng, rồi ra về mà không để lại bất kỳ dấu vết nào. Số vàng lấy được, Thợi và Trưng phân thành nhiều mảnh nhỏ, rồi đi tiêu thụ ở khắp nơi. Sau khi thực hiện chót lọt vụ trộm, Thợi nhận thấy mình có công lớn mà phải chia nhỏ cho đồng bọn, nên hắn quyết định thực hiện vụ trộm thứ 2 một mình. 14 giờ 30 phút ngày 4 tháng 1, Thợi giả làm khách tham quan, lẻn vào phòng tối, ăn hết gói phô mai phóng uế tại chỗ. Sau đó dùng bức thư lấy tại nhà Đỗ Văn Sửu làm giấy vệ sinh. Đến 2 giờ sáng ngày 5 tháng 1, Thợi tới nơi ẩn nấp, dùng chìa khóa đã được đánh trộm trước đó để mở tủ trưng bày, lấy được chiếc ấn và 2 quyển kim sách. Khám nghiệm nơi ở của Thợi, cơ quan điều tra đã thu được ấn bạc mạ vàng còn nguyên vẹn, nặng 74 lạng, 2,5 kg bạc và 33 lạng vàng ta. Những báu vật khác đã được Thợi phân thành nhiều mảnh và tiêu thụ hết.
Ngày 3 và ngày 4 tháng 2 năm 1964, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Thời tù chung thân. Nguyễn Sơn Trưng trốn về quê ở Bắc Giang tiếp tục trộm cắp nên bị dân quân truy đuổi, bắn trọng thương rồi chết. Sau 3 năm điều tra, với những manh mối ít ỏi, điều kiện khó khăn, thủ phạm cuối cùng cũng được tìm ra. Đây là một chiến công nổi bật của Công an Hà Nội với sự phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ hiệu quả của các đơn vị nghiệp vụ của Bộ và Công an một số địa phương. Sau 2 vụ trộm này, lo sợ tiếp tục bị mất, Viện Bảo tàng Lịch sử quyết định đưa toàn bộ kim sách, kim ấn và hàng nghìn bảo vật khác sang ngân hàng gửi. Các bảo vật được đựng trong thùng kim loại, bọc thêm lớp vỏ bằng gỗ bên ngoài cùng với danh mục. Chìa khóa niêm phong do bảo tàng giữ. Đến năm 2007, số tài sản trên mới được giao lại cho Viện Bảo tàng sau khi đơn vị này nâng cấp, xây khu vực cất giữ.